specialty coffee không có nghĩa là các bạn sẽ phải có bad food. Thực sự là những chỗ mà có specialty coffee có thể đồng thời có đồ ăn cực kỳ ngon nữa. Và đây là một ví dụ các bạn ạ. Ăn gần hết rồi mới nhớ ra là mình phải review cho các bạn về cả đồ ăn ở đây nữa. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow. Ok, và hôm nay thì mình sẽ đi trải nghiệm một quán đó là Born in Brunswick ở North Hobart. Mình có Google thử và thấy quán đạt được 4,5 sao trên 5 và được hơn 500 lượt review ở trên Google. Và mình muốn đến trải nghiệm để xem là quán có cái gì mà hot đến như thế. Sau một hồi nghiên cứu tất cả các đồ uống nóng và lạnh ở trên menu thì mình quyết định là mình sẽ chỉ có order một cốc cà phê thôi. Nói về cà phê thì quán dùng của Industry Bean, đây là một nhà rang specialty coffee rất là nổi tiếng ở Melbourne. Mình đã từng đến thử và nếu mà đúng như chất lượng thì cà phê chắc chắn là sẽ rất là ngon. Hôm mình đi thì là thứ Bảy nên là như các bạn thấy quán rất là đông. Thời gian đợi cà phê lúc đó là khoảng 10 phút. Nhưng mà cá nhân mình thì thấy 10 phút thì không phải là quá lâu cho thời gian đợi của một cốc cà phê, miễn sao là ngon là được. Và cái lúc này thì mình cũng đã ăn trưa rồi nên là mình sẽ không có order đồ ăn. Ok, và nhân đây thì mình cũng sẽ chỉ cho các bạn cách mà mình uống một cốc cà phê và đánh giá chất lượng của một cốc cà phê thì như thế nào nhé. Đối với mình một cốc cà phê sữa thì đương nhiên phần sữa là cái phần quan trọng nhất rồi. Ở đây thì không phải là latte art nhưng mà là chất lượng của sữa. Nhưng mà latte art của cốc này cũng đẹp phết các bạn nhỉ. Đầu tiên thì mình luôn mình cảm nhận xem là cái nhiệt độ sữa ra làm sao. Sữa đương nhiên không có được là quá nóng, còn nếu mà quá nóng thì đương nhiên là các bạn sẽ không thể cảm nhận được một cái vị gì trong cà phê hết. Ở cái mục thứ hai thì mình thường xem là cái hậu vị của cà phê đó ra làm sao. Nếu mà cà phê mà được chiết xuất tốt thì thường sẽ có hậu vị rất là dễ chịu và các bạn có thể cảm thấy rất là rõ hậu vị đó ở phía sau cổ họng. Nhưng mà nếu mà cà phê mà chiết xuất chưa tới thì thường là sẽ không có một chút hậu vị nào cả. Hoặc nếu mà cà phê mà chiết xuất quá nhiều thì hậu vị nó sẽ rất là đắng gắt và khó chịu. Ở mục thứ ba thì mình sẽ cố liên hệ xem là cà phê này nó có một cái vị cụ thể nào đó không. Ví dụ như kiểu là vị caramel ngọt ở cuối hay là có một cái vị chua nhẹ giống như kiểu là trái cây. Có những cà phê thì các bạn sẽ cảm thấy rất là rõ vị dark chocolate hoặc là vị milk chocolate. Nhưng mà nếu mà bạn nào chưa quen với cái việc này thì cứ bỏ qua cái phần này nhé. Nhân đây thì mình cũng nói luôn là có một vài bạn nghĩ là có bong bóng trên bề mặt sữa như thế này thì không tốt. Trong trường hợp này thì là không phải như vậy, vì cà phê mới rang xong nên là rất là nhiều khí CO2 đang nổi lên trên bề mặt và để lại những cái lỗ nhỏ nhỏ như vậy. Đó là dấu hiệu của việc các bạn đang có một cái cà phê rất là fresh các bạn nhé. Như các bạn có thể thấy thì cuối tuần thì quán lúc nào cũng đông, thế nên là mình đã quyết định là mình sẽ quay lại vào ngày hôm sau để có một cái trải nghiệm trọn vẹn hơn. Có một điều khá đặc biệt là ở đây họ không có dùng espresso shot để làm ice coffee như thông thường, mà họ dùng cold brew là một hình thức pha cà phê khá phổ biến ở những hàng specialty coffee. Nếu như bạn nào chưa từng thử cold brew thì mình khuyên các bạn nên đến những hàng specialty coffee để trải nghiệm nó xem như thế nào nhé. Đang định ngoáy tiếp cốc ice coffee thì đồ ăn ra mất rồi, thế nên là mình sẽ cho các bạn xem món mà mình gọi hôm nay nhé. Như các bạn có thể thấy là đồ ăn ở đây trang trí theo phong cách minimal, nhìn rất là đơn giản nhưng mà thực sự là cực kỳ ngon các bạn ạ.
chỉ có cà chua thôi mà không hiểu tại sao nó lại ngon được như thế. Đồ ăn được bày biện một cách rất là tinh tế ở trên cái đĩa này, nhìn rất là sang. Mà nếu mà các bạn nào thắc mắc là ăn một phần như thế này thì liệu có no không, thì mình cảm thấy rất là no, nhưng mà mình thì không biết vào bụng các bạn thì như thế nào. Đây quên nữa, có cả một miếng bánh mì đi kèm như này. Các bạn chỉ cần bẻ miếng bánh mì này ra như thế này, xong sau đấy thì các bạn quết vào cái sốt này. Rồi ăn bao ngon luôn. Theo như mình thấy thì trên menu của quán có khá là nhiều món, nhưng mà xem ra thì đây có vẻ là một trong những món rất là phổ biến. Giá của món này thì cũng chỉ có 18 đô thôi. Nghe đến đây thì kiểu gì cũng các bạn nghĩ là có mỗi một tí cà chua như thế này mà đến tận 18 đô. Nhưng mà mình đảm bảo với các bạn đấy là ngon cực kỳ luôn. Thời buổi bây giờ thì no không phải là một tiêu chí quá quan trọng để mà đánh giá một món ăn nữa rồi. Đúng hay là rất đúng hả các bạn? Nhưng mà nếu mà các bạn nào đang rất đói thì cứ mạnh dạn hỏi nhân viên xem là có món nào ăn thật là no không nhá. Specialty coffee không có nghĩa là các bạn sẽ phải có bad food. Thực sự là những chỗ mà có specialty coffee có thể đồng thời có đồ ăn cực kỳ ngon nữa. Và đây là một ví dụ các bạn ạ. Ăn gần hết rồi mới nhớ ra là mình phải review cho các bạn về cả đồ ăn ở đây nữa. Có một cái sự thật đấy là mình rất thích tất cả các cái sản phẩm mà có dừa trong đó các bạn ạ. Cái ice coffee này á, nó không có sữa nhưng mà nó thay vào đó bằng là coconut condensed, sữa dừa đặc hay sao ấy. Cái độ béo của sữa dừa nó thay thế cái sữa thông thường, nhưng mà đồng thời nó còn có cái vị rất là đặc trưng của dừa nữa. Flavor của coffee hoàn toàn không hề lấn át flavor của sữa dừa ở trong này, và cả hai cái nó quyện lại với nhau cực kỳ là hợp lý, cực kỳ là hài hòa. Rất là đáng để thử các bạn ạ. This is something I've been working on. Do you want to take a photo of it? Oh wow, Still needs amazing. to try it, but yeah, take a photo. It's something I've been working on lately. What do you call this one? Sorry? Well, I don't know what I'm going to call it, but it's like condensed milk down the bottom, and then two Yeah. double shots of coffee. Shake it over ice and strain it over ice, Right. and then you mix it all together. It's delicious. Yeah. I'll give it a really good stir. Thank you. Like that. Look at that. Thank you. Ok, và bây giờ là đến phần cho điểm. Tuy đây chỉ là ý kiến cá nhân thôi nhưng mà các bạn cũng có thể tham khảo nhé. Quán trang trí rất là đẹp mắt nên mình cho 9 trên 10. Cà phê theo đánh giá của một người có chuyên môn nhưng không quá khó tính như mình thì cho 8,5 trên 10. Đồ ăn ngon, trang trí đẹp mắt và giá cả vừa phải nên mình cho 9 trên 10. Và cuối cùng về service thì mình cực kỳ hài lòng, nhất là còn cho thêm cà phê nên mình mạnh tay cho 9,5 trên 10. Và đương nhiên đó chỉ là những đánh giá cá nhân của mình thôi nên mình khuyên các bạn hãy tự đến và trải nghiệm nhé. Nếu mà các bạn thấy video này hay thì hãy cho mình một like, một subscribe và một share nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sắp tới.